Xin chào các bạn. 90% trader mới trên Xnet không thua vì thiếu kiến thức mà thua vì lặp lại đúng những lỗi cơ bản. Những lỗi này không khiến bạn cháy tài khoản ngay nhưng bào mòn tài khoản từng chút một. Trong video này tôi sẽ chỉ ra những lỗi phổ biến nhất mà trader Xnet mới gần như là ai cũng mắc và quan trọng hơn, cách khắc phục cụ thể, dễ làm để bạn ngừng mất tiền vô lý ngay từ hôm nay. Cùng bắt đầu nhé. Để có thể tự học Forex một cách bài bản, các bạn hãy bấm vào nút đăng ký ở phía dưới video này. Team đã tổng hợp kiến thức về Forex theo từng danh sách phát. Khi click vào tên kênh, các bạn có thể tìm đến phần danh sách phát quan trọng này. Bên cạnh đó, bạn có thể truy cập vào website của kênh Tự học Forex. Chúng tôi đã để trong phần mô tả của mỗi video. Bạn có thể truy cập trực tiếp vào website để cập nhật những thông tin mới nhất và chính xác nhất về thị trường này. Có khá là nhiều lỗi các trader mới hay mắc phải. Tuy nhiên ở đây thì tôi nêu ra một số những cái lỗi cơ bản và phổ biến nhất. Và lỗi đầu tiên tôi muốn nhắc đến đó là dùng đòn bẩy quá cao. Sàn Xnet cho phép chúng ta dùng đòn bẩy rất là cao, thậm chí là vô hạn. Nhưng nhiều trader mới hiểu sai, đòn bẩy cao tương ứng với lợi nhuận nhanh. Nhưng mà thực tế thì đòn bẩy cao chỉ khuếch đại rủi ro, một cú cắt nhẹ cũng đủ để cháy margin. Thực tế thì nếu như mà chúng ta sử dụng đúng thì cái đòn bẩy nó không phải là yếu tố gây ra rủi ro, nhưng nó sẽ là một cái yếu tố rất là tốt để giúp cho chúng ta có thể quản lý rủi ro, đặc biệt là đối với những trader mới. Các bạn hình dung như thế này, khi mà chúng ta là những người mới, chúng ta chưa có kinh nghiệm trong quản lý cảm xúc của mình. Giả sử các bạn vào lệnh, các bạn bị thua lỗ, tâm lý của bạn lúc đó sẽ bị ảnh hưởng rất là lớn. Và lúc này, đa phần các trader sẽ có một cái xu hướng đó là vào lệnh với khối lượng lớn hơn để nhanh gỡ lại những cái gì đã mất. Và cái điều này nó sẽ rất nguy hiểm, nó sẽ càng đẩy nhanh quá trình cháy tài khoản của các bạn. Việc chúng ta sử dụng một cái đòn bẩy phù hợp nó sẽ giúp cho chúng ta quản lý cái điều này. Trong tình huống chúng ta không kiểm soát cảm xúc tốt thì chúng ta cũng không thể vào lệnh với cái khối lượng quá lớn dẫn đến nguy hiểm cho tài khoản. Do vậy ở đây, để khắc phục cái lỗi này thì chúng ta cần phải có một cái quy tắc giao dịch cụ thể. Chúng ta giữ rủi ro cho mỗi lệnh nhỏ thôi, từ khoảng 1 cho đến 2% tài khoản. Giao dịch với số lốt nhỏ, đừng để đòn bẩy quyết định cảm xúc. Và tránh cho cái việc là khi mà chúng ta quản lý cảm xúc không tốt, chúng ta vào cái khối lượng giao dịch lớn thì cái đòn bẩy cho những người mới chúng ta cũng hãy sử dụng nhỏ. Có thể là 1 trên 100 hoặc là 1 trên 50 trở lại. Lỗi phổ biến thứ hai đó là không quan tâm đến split và giờ giao dịch. Rất nhiều trader chỉ nhìn giá mà quên mất split. Kết quả đó là vừa vào lệnh đã bị âm, stop loss bị quét dù nến chưa chạm. Nguyên nhân phổ biến của tình trạng này đó là các bạn đã giao dịch vào lúc giãn split hoặc là vào lệnh sai giờ. Nếu như các bạn để ý thị trường vào những khung thời gian khác nhau thì các bạn sẽ thấy được là có những cái khoảng thời gian thị trường nó biến động rất là mạnh. Tuy nhiên cũng có những cái khoảng thời gian thị trường nó đi rất là từ từ. Ví dụ như là các cái buổi sáng thì thị trường nó đi rất là thong thả. Nhưng mà gì ạ? Cũng có những cái khoảng thời gian thì buổi sáng thị trường nó đã đi rất là mạnh rồi. Giờ giao dịch buổi sáng thì chúng ta hay gọi nó là phiên Á đấy ạ. Cách khắc phục đối với cái lỗi này đó là chúng ta hãy chơi vàng Forex ở những khung thời gian phù hợp. Chẳng hạn các bạn thích giao dịch scalping thì các bạn hãy tìm đến những khung thời gian như là từ 19 giờ cho đến 22 giờ. Hạn chế giao dịch vào buổi sáng. Bởi vì buổi sáng đa phần cái khoảng thời gian đó thị trường nó sẽ biến động khá là chậm và với người giao dịch scalping thì nó sẽ là không phù hợp. Thế còn nếu như các bạn giao dịch với những phong cách khác thì các bạn có thể giao dịch ở khung thời gian nào cũng được. Tiếp theo nữa đó là với những người mới chúng ta hãy hạn chế giao dịch ở đầu tuần, cuối ngày hoặc là trước tiên mạnh. Khi này thì nó sẽ có cái sự giãn split rất là lớn và lúc đó cũng sẽ nguy hiểm cho tài khoản của chúng ta. Lỗi thứ ba các trader hay mắc phải đó là vào lệnh không stop loss. Trader mới hay nghĩ không đặt stop loss thì không bao giờ thua. Thực tế là khi không đặt stop loss, chỉ một cú giật giá là bạn bị mất kiểm soát, cháy tài khoản chỉ trong vài phút. Cách khắc phục ở đây đó là luôn đặt stop loss trước khi vào lệnh, xác định stop loss theo cấu trúc giá, không theo cảm xúc. Có nghĩa là chúng ta giao dịch phải có một kế hoạch cụ thể trước đó, phải biết rằng khi nào chúng ta sẽ cắt lệnh. Lỗi thứ 4 đó là overtrade hay là vào quá nhiều lệnh. Xnet là sàn khớp lệnh nhanh, phí thấp, các trader thường có xu hướng vào lệnh nhiều, không có kế hoạch rõ ràng. Hệ quả đó là phí và split ăn mòn tài khoản, tâm lý ngày càng tệ. Cách khắc phục ở đây đó là các bạn hãy giới hạn số lệnh trên một ngày, chỉ trade khi đủ điều kiện của một setup. Việc không vào quá nhiều lệnh như thế này thì nó cũng sẽ giúp cho tâm lý của bạn tốt hơn. Kể cả có những cái hôm khi mà các bạn vào lệnh, các bạn bị thua lỗ thì các bạn cũng sẽ dừng lại. Và khi mà các bạn lãi nhiều thì các bạn cũng sẽ dừng lại. Thua lỗ thì sẽ dẫn đến cay cú, thế còn lãi nhiều quá thì nó cũng sẽ dẫn đến cái việc đó là chúng ta quá tự tin và vào lệnh ở những cái tình huống setup nó không được tốt. Lỗi thứ 5 đó là gồng lỗ và không chấp nhận sai. Đây là cái lỗi rất là nguy hiểm và là lỗi gây cháy tài khoản nhiều nhất. Trader mới thường không cắt lỗ, hy vọng rằng giá sẽ quay lại. Nhưng thị trường thì nó không quan tâm bạn suy nghĩ gì, không quan tâm bạn hy vọng gì. Bạn có là người có nhiều kinh nghiệm trên thị trường hay là người không có kinh nghiệm thì thị trường nó cũng không quan tâm. Chính vì vậy cho nên bạn cần phải biết khi nào mình sai và chấp nhận cái sai đó. Khi giao dịch chúng ta đã xác định rằng chúng ta đặt stop loss ở đâu rồi thì chúng ta hãy cố gắng tuân thủ đúng kế hoạch đó.
chấp nhận một khoản thua lỗ nhỏ để chúng ta có thể tồn tại lâu dài trên thị trường. Chỉ nếu như chúng ta cố gắng gồng lỗ thì thậm chí tài khoản của chúng ta có thể cháy khi mà chúng ta vừa mới giao dịch 1 cho đến 2 lệnh. Hãy coi những khoản lỗ này nó là chi phí đầu tư của mình. Lỗi thứ 6 mà tôi muốn gửi đến các bạn đó là không theo dõi hiệu suất giao dịch. Các trader mới rất hiếm khi xem lại hiệu suất giao dịch. Họ không biết thua vì chiến lược hay là vì tâm lý, bản thân chơi tốt nhất lúc nào. Thực tế thì cái việc đánh giá lại hiệu suất giao dịch của mình là cái điều rất là cần thiết đấy các bạn. Các bạn cần phải quan tâm nó nhiều hơn. Cách khắc phục ở đây đó là các bạn hãy ghi lại nhật ký giao dịch hàng ngày, hàng tuần. Và sau mỗi tuần các bạn hãy có cái sự đánh giá lại. Có thể là các bạn đang là những người mới, các bạn muốn thử nghiệm nhiều những cái chiến lược khác nhau. Thì để có những cái thống kê tốt nhất, các bạn hãy giao dịch những cái chiến lược khác nhau đó trên những cái tài khoản khác nhau. Và tất nhiên chúng ta hãy thử nghiệm trên tài khoản demo trước. Và khi đã có kinh nghiệm rồi, đã biết được rằng chiến lược nào cho chúng ta những cái kết quả giao dịch tối ưu hơn, thì chúng ta hãy giao dịch trên tài khoản thực với những cái chiến lược như vậy. Đừng quá tham lam, là người mới chúng ta đã muốn kiếm tiền ngay từ đầu, cần phải học trước đã. 90% trader mới thua lỗ không phải là vì họ kém, mà là vì họ lặp lại cùng một lỗi quá nhiều lần, quá lâu. Nếu bạn sửa và tránh được những cái lỗi này, đặc biệt trong cái vấn đề quản lý vốn, tuân thủ kỷ luật cắt lỗ cũng như là chọn được cái giờ giao dịch tốt, thì các bạn đã vượt qua phần lớn các trader mới rồi. Và đây cũng là toàn bộ những cái nội dung trong video này mà tôi muốn gửi đến các bạn. Quá trình giao dịch các bạn cảm thấy các trader mới còn hay mắc những cái lỗi nào nữa thì các bạn có thể để lại bình luận bên dưới video để nhiều người cùng biết đến nhé. Tôi xin kết thúc video ở đây. Các bạn thấy video hữu ích thì đừng ngại cho video một like cũng như bấm vào nút đăng ký, bấm vào quả chuông bên cạnh để có thể cập nhật những thông tin mới nhất khi mà kênh phát hành. Hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo.